Ok, hello, xin chào các bạn. Mình là Huy và mình sẽ chơi The World Among Us. Thì cái tựa game này là một cái tựa game cũng có thể nói là rất là hay, được phát triển bởi người làm ra game The Walking Dead, cũng là người làm ra game này đó các bạn. Thì game này kể về theo nguồn tin từ ông chú Google thì nhân vật chính của chúng ta chính là người đàn ông này đây, đang hút thuốc. Thì trong chuyện cổ tích á, thì người đàn ông này chính là chuyện cổ tích Hoàng Khăn Đỏ các bạn. Người đàn ông này là con sói nhưng ở trong đời thực á, thì lại là cảnh sát. Còn chú tiều phu đi cứu cô bé Hoàng Khăn Đỏ thì lại là gã nghiện rượu. Ok, chúng ta cùng chơi nào. Đây các bạn, thì như các bạn đã thấy thì chú tiều phu của chúng ta đó trong hộ báo luôn các bạn. Còn anh chàng xấu của chúng ta trong chuyện cổ tích thì đi ăn thịt người, nhưng trong đại thực thì lại là cảnh sát đó các bạn. Ok, vô game khá lâu, mong các bạn thông cảm nha. Game này thuộc thể loại game hành động kinh dị các bạn. Mình xét lại là kinh dị hành động. Mà cũng không kinh dị lắm đâu, nên các bạn cứ xem đại đi. Để bật âm thanh luôn các bạn. Đây chính là anh chàng cảnh sát của chúng ta các bạn. Mr. Toad. Chết rồi, chết rồi. Khoan đây mình chỉnh cái việc sắp. Việc sắp không phải đây, ấm lợn. Ok, đã có việc sắp rồi đó bạn. Ok, chơi gì? Chơi này cũng khá giống The Walking Dead thôi, không gì đặc biệt nữa. Chỉ khác là game này khó hơn chút thôi, chứ lại không phải thời đại zombie thôi bạn ơi. Mình cũng chẳng biết con ếch là trong chuyện cổ tích nào nữa, nhưng mà nhìn nó không giống như chuyện cổ tích nào hết trơn bạn. Give you a pass, but listen. If you can't afford to look human, you're going to the farm. It's as simple as that. You can't send me up to live with those animals. You know what I mean. Go see a witch. Get a glamour. Big B, they're bleeding me dry, mate. The quality of the spout goes down, but the rates keep climbing up. Do you have any idea how much it costs to have an entire family in glamour? Gì đấy? Then get it fixed. It's not complicated, Toad. Whatever it costs, it's worth it. You don't want me catching you out of glamour again. Shit. Fucking hell! See? This is what I told you about, Sheriff. You're just gonna stand there, do something, Big B. Be
before it completely tears up the place. Kệ đi thôi bạn ơi, mình chẳng coi có chuyện gì Yes, xảy ra. please. Thank you. Mình nhìn cái ánh nền là hình như là mình với ông tiểu phu đang quýnh lộn bạn. Ông cầm cả cái rìu luôn mà. Tell me how to spend my money. Dad, the lights are shaking again. What did I say? You want a big Shit, bad con wolf to không take hả you bạn? away? Nhìn dễ thương quá. Then get the fuck back inside. Fuck back inside. Các bạn đi thì đi nhanh hơn The Walking Dead bạn ơi. Nhìn nè, nó đi rất khỏe. Để cái cửa đó mà chùm tay thử. Quả chùm tay gõ cửa à. God damn you! Trời ơi, quýnh con gái kìa bạn ơi. Hey, hey! Ông tiền phu You quýnh got gái. something on your face. Fuck are you talking about, you stupid? Trời ơi, phun cải nước máu vô mặt. I'll fucking kill you! Calm down. Everyone, Ui trời, chưa kịp nói calm down nữa. Ông quýnh cho mình luôn. Mình là cảnh sát các bạn. Dám quýnh cảnh sát à? Fuck. get the fuck out of the way before you get the axe again. Woody, I'm gonna break your fucking face. Is that a fact? Yeah, that's a fact. You got a shit fucking memory, Wolf. That's not how it went last time. This isn't last time. Mày quýnh ta đùa. Ui da. Mày hả? Lấy đi. Rồi ơi, phải quýnh à. Mày bình tĩnh thôi chưa? Shit. Đùa né. Đây đó. Nhờn. Đây nè. Nhờn. Hay lắm. Ngon à. Đùa game này quýnh lộn hơn cho đủ cái ghét các bạn ơi. Shit, cái gì đó, dao à. Nét, hay lắm. Nét. Chém không trúng đâu. Yeah. Ui giời ơi. Một cái ngay mặt luôn. Mày nè. Các nhân vật trong cái game này thì rất là trâu bò các bạn, tại vì đều là nhân vật trong cổ tích mà, nên đều rất là mạnh, quýnh rất là trâu bò, sức mạnh còn hơn cái người bình thường nữa các bạn ơi. Như nãy giờ quýnh thì các bạn thấy đó, cái người bình thường nó chết nãy giờ rồi, nhưng sức mạnh còn hơn cái người bình thường mà. You should probably get out of here. Look, I'm not leaving Cái until ổng I như bình get tĩnh what's lại. mine. You're not getting shit, bitch. Oh, fucking put Shut you on up. the ground. Shut up. Oh, fucking shit. You bugged my jaw, you bastard. And still you talk. Fuck you. Bị đánh như còn đấm ván nữa ngoại. Có gì thế? What's going on? What happened? A little misunderstanding that turned into a real shit show. Don't worry, you saw the best bits. There's more where that came from, girly. Knock it off. Look, this is just the start of a shitty night for me. I just need the money he owes me, then I can go. Are you all right? I'm hunky-dory. Thanks for asking. Seriously, I need to know if you're okay. He asked me if I recognized him, knew who he was. I said I didn't. He started beating on me. Then you showed up and started beating on him. That about cover it, hun? I'm the woodsman, you whore. I saved Little Red Riding Hood from this monster. I cut this fucker open and filled his belly full of stones and threw him in the fucking river. That's who the fuck I am, you stupid
say about that word. Chuyện nó quýnh đó nha. Come on. Trời ơi, đáng mà cái phải. Oh shit. Oh shit. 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 Thốn bạn ơi. Shit. Ok, chắc những đây được rồi đó. Nếu bạn thích series của mình nhớ để like, comment, subscribe, mình có đâu tiếp nha. Ok, bye bye các bạn và hẹn gặp lại bạn vào những video sắp tới của mình. Bye bye.